Hả? Mẹ ngủ à? Hả? Tao đi vậy? Bố thì xử con bên nhà ngủ không yên bên này. Ơ mẹ, trứng ở đâu mà nhiều ấy? Trứng tao đẻ ra đấy. Ơ thế bố con đâu mẹ? Con sang từ nãy giờ không thấy. Bố mẹ đi giải cứu thế giới. Đi từ sáng giờ vẫn chưa về. Mẹ gọi điện cho bố mẹ xem giải cứu xong chưa? Con gọi điện bố con rồi. Bố con bảo tí nữa bố con về. Không phải tức làm gì ấy. Tí bố con khác về. Kệ bố mà. Tao không được quan tâm. Làm sao vậy? Đúng là nhà ruột từ nóc. Chả thằng nào bảo được thằng nào.